Nhà giả kim. Chương 1. Dẫn nhập. Nhà giả kim cầm lên một quyển sách mà ai đấy trong đoàn người đã mang đến. Lật qua những trang sách, ông ta thấy câu chuyện về Narcissus. Nhà giả kim biết về huyền thoại của Narcissus, một chàng trai trẻ hàng ngày quỳ bên một hồ nước để trầm tư về vẻ đẹp của chính mình. Anh ta quá say mê về mình, một buổi sáng nọ, chàng trai rơi vào hồ nước và chết đuối. Nơi chàng ngã xuống, một bông hoa được sinh ra, và được gọi là Narcissus, hoa thủy tiên. Nhưng không phải tác giả của quyển sách đã kết thúc quyển sách như vậy. Ông ta nói rằng khi thủy tiên chết, những nữ thần của rừng xanh đã xuất hiện và thấy rằng hồ vốn là chứa nước ngọt đã biến thành hồ nước mặn. Tại sao hồ nước khóc? Những nữ thần hỏi. Tôi khóc cho thủy tiên, hồ nước trả lời. Chẳng có gì ngạc nhiên khi hồ nước khóc cho thủy tiên, họ nói, vì mặc dù chúng tôi luôn luôn đeo đuổi chàng ta trong rừng thẳm, hồ nước một mình có thể trầm tư về vẻ đẹp của anh ta gần bên tay. Nhưng thủy tiên có xinh đẹp không? Hồ nước hỏi. Ai có thể hơn hồ nước để biết việc này? Những nữ thần nói trong sự ngạc nhiên. Xét cho cùng, mỗi ngày, bên cạnh bờ của hồ nước mà chàng trai trẻ quỳ xuống để suy tư về anh ta. Hồ nước im lặng một chốc. Sau cùng nó nói. Tôi khóc cho thủy tiên, nhưng chưa bao giờ tôi để ý rằng thủy tiên xinh đẹp. Tôi khóc bởi vì, mỗi lần chàng ta quỳ xuống bên cạnh bờ của tôi có thể thấy, sâu trong đôi mắt ấy, phản chiếu vẻ đẹp của chính tôi. Một câu chuyện tình thật tuyệt, nhà giả kim nghĩ như thế. Clifford E. Lander chuyển dịch. Chàng trai tên là Santiago. Bụi rơi lả chả khi chàng trai cùng đàn cừu tiến vào một ngôi nhà thờ bỏ hoang. Mái nhà đã rơi rớt từ lâu, một cây sung dâu to lớn đã mọc nơi mà tượng thánh từng ngự chốn ấy. Chàng ta quyết định dừng chân nơi đây một đêm. Chàng trai đã nhìn để chắc là cả đàn cừu đã đi vào qua cánh cổng đổ nát, rồi thì dựng một vài thanh gỗ chắn ngang để phòng ngừa những con cừu chạy lạc trong đêm. Không có những con cáo ở trong vùng này, nhưng đã một lần có những con cừu lạc mất trong đêm, và chàng trai ta phải mất cả ngày hôm sau để tìm chúng. Chàng trai đã quét sàn bằng chiếc áo khoác của mình và nằm xuống, dùng quyển sách mà cậu ta vừa đọc xong để gối đầu. Chàng đã tự nói với chính mình rằng chàng sẽ bắt đầu đọc những quyển sách dày hơn, chúng sẽ lâu hết hơn và sẽ là những chiếc gối thoải mái hơn. Trời vẫn còn tối khi chàng thức dậy, và nhìn lên, chàng có thể thấy những vì sao xuyên qua nửa mái nhà thờ đổ nát. Chàng muốn ngủ thêm một tí nữa, chàng trai nghĩ như thế. Chàng đã có một giấc mơ giống như một tuần trước đây, và một lần nữa chàng đã thức dậy khi giấc mơ chưa chấm dứt. Chàng trai ngồi dậy, và cầm lấy cây gậy chăn cừu, bắt đầu đánh thức đàn cừu vẫn còn yên giấc. Chàng trai chú ý rằng, chẳng bao lâu khi chàng tỉnh giấc, hầu hết đàn cừu cũng bắt đầu cựa quậy thức dậy. Hình như có một năng lực huyền bí hòa quyện cuộc sống của chàng với đàn cừu, người đã chăn dắt chúng 2 năm qua, hướng dẫn chúng qua những vùng thôn dã để tìm thức ăn và nước uống. Chúng đã quá quen và quá biết thời khắc của mình, chàng lẩm bẩm như thế. Nghĩ về điều ấy một lúc, chàng nhận thấy rằng có thể có một cách khác, là chàng đã quá quen thuộc với thời khắc của chúng. Nhưng cũng có những con nào đấy cần một thời gian dài hơn để thức dậy. Chàng phải thúc từng con một với cây gậy chăn cừu, gọi tên mỗi con. Chàng luôn luôn tin rằng mỗi con cừu có thể hiểu những gì chàng nói. Vì vậy có những lần chàng đọc cho chúng nghe những phần trong những cuốn sách đã gây ấn tượng với chàng, hay khi chàng nói với chúng về sự cô đơn hay hạnh phúc của một người chăn cừu trên những cánh đồng. Thỉnh thoảng chàng có thể bình phẩm với chúng về những sự việc chàng đã thấy ở những thôn xóm mà chúng đã qua. Nhưng vài ngày vừa qua, chàng đã chỉ nói với chúng một duy nhất một điều, cô thiếu nữ, con gái của người thương gia sống trên làng mà chúng sẽ đến trong khoảng 3-4 ngày tới. Chàng chỉ đến làng ấy một lần vào năm trước. Người thương gia chủ của một gian hàng đồ khô, và ông ta luôn luôn yêu cầu, những con cừu phải được cắt lông trước mắt ông ta, để ông ta không bị gian dối. Một người bạn đã nói với chàng về cửa hàng ấy, và chàng trai đã đưa đàn cừu đến đấy. Tôi muốn bán một ít lông cừu, chàng trai nói với người thương gia. Cửa hàng rất bận rộn, và ông chủ yêu cầu người chẵn cừu phải đợi đến chiều. Vì vậy chàng ngồi trên bậc thang của cửa hàng và lấy quyển sách từ trong túi sách ra đọc. Tôi không biết, những người chăn cừu có thể đọc sách. Một giọng thiếu nữ vang lên phía sau lưng chàng trai. Cô gái thuộc loại đặc biệt của vùng Andalusia, Tây Ban Nha, với mớ tóc đen bay bồng bềnh, và đôi mắt mơ huyền gợi nhớ lại những kẻ chinh phục Maroc. Ô, thường thì tôi học nhiều ở những con cừu của tôi hơn là từ những quyển sách, cậu ta trả lời. Suốt 2 tiếng đồng hồ họ nói chuyện với nhau, cô ta nói rằng cô ta là con gái người thương gia, và nói chuyện về đời sống trong làng, nơi mà ngày này cũng giống như những ngày khác. Người chăn cừu kể cho cô ta nghe về vùng thôn dã của Andalusia, và liên hệ với những mẩu chuyện về những thị trấn khác nhau mà chàng đã từng qua. Thật là một thay đổi thích thú từ nói chuyện với những con cừu đến nói chuyện với một cô gái. Làm thế nào cậu học đọc? Cô gái hỏi. Cũng giống như mọi người, chàng trai nói. Ở trường. Ồ, nếu cậu biết đọc, tại sao cậu chỉ là một người chăn cừu? Chàng trai lẩm bẩm một câu trả lời cho phép chàng lẩn tránh đáp lại câu hỏi của cô gái. Chàng trai chắc rằng cô bé sẽ không bao giờ hiểu được.
Chàng trai lãng sang kể những câu chuyện về những cuộc hành trình của chàng, và sự rạng rỡ của cô gái, đôi mắt Maroc mở rộng với sợ hãi và kinh ngạc. Thời gian trôi qua, chàng trai tự thấy mình ao ước rằng, ngày này đừng bao giờ chấm dứt, và ba cô gái sẽ mãi bận rộn để chàng có thể chờ đợi trong 3 ngày. Chàng nhận ra rằng, chàng cảm thấy những điều gì mà chàng chưa từng kinh nghiệm trước đây, khát vọng một nơi dừng chân vĩnh viễn cho cuộc sống. Với cô bé với mái tóc đen tuyền, những ngày tháng của chàng sẽ không bao giờ giống như trước nữa. Nhưng cuối cùng người thương gia xuất hiện, ông ta bảo chàng trai cắt lông những con cừu. Ông ta trả tiền mớ lông cừu và bảo chàng trai chăn cừu sẽ trở lại năm tới. Và giờ đây chỉ còn 3-4 ngày nữa là chàng sẽ trở lại làng mình. Chàng trai thích chí, nhưng cùng lúc cũng không thấy thoải mái, có thể cô bé đã quên chàng. Hàng khối người chăn cừu đã đến cửa hàng để bán lông cừu. Chẳng hề gì, hay chàng trai nói với đàn cừu. Mình biết những cô gái khác ở những nơi khác. Nhưng trong con tim, chàng trai biết rằng có vấn đề. Và chàng ta biết rằng những người chăn cừu giống như những thủy thủ và giống như những người du hành, hay thương gia đường trường, luôn luôn tìm thấy một thị trấn nơi có những người làm cho họ quên đi những thích thú, vô tư lự dong ruổi với cuộc đời. Hoàng hôn đang buông xuống, và chàng trai hướng đàn cừu về phía mặt trời mọc. Chúng chẳng bao giờ phải đắn đo suy nghĩ quyết định, chàng trai nghĩ. Có thể đấy là tại sao chúng luôn luôn ở gần bên mình. Chúng duy chỉ quan tâm đến thức ăn và nước uống. Cho đến khi nào chàng trai vẫn có thể tìm thấy những đồng cỏ tốt nhất ở Andalusia, chúng vẫn sẽ là bạn của chàng. Vâng, những ngày của chúng thì luôn luôn giống nhau, với sự dường như không chấm dứt của những giờ khắc giữa bình minh và hoàng hôn, và chúng chẳng bao giờ đọc một quyển sách trong tuổi trẻ của chúng, và không hiểu gì khi chàng kể cho chúng nghe những khung cảnh của phố thị. Chúng chỉ bao gồm có thức ăn và nước uống, và trong trao đổi, chúng thông thường cho những bộ lông của chúng, bầy đàn của chúng và một lần trong đời thịt của chúng. Nếu mình trở thành một hung thần hôm nay, và quyết định giết chúng, từng con một, chúng sẽ trở nên cảnh giác chỉ sau khi hầu hết bầy đàn của chúng bị tàn sát, chàng trai nghĩ như vậy. Chúng tin tưởng mình, và chúng quên bản năng chính chúng thế nào, bởi vì mình hướng dẫn chúng để nuôi dưỡng. Chàng trai ngạc nhiên với suy nghĩ của mình. Có thể nhà thờ, với cây dâu sung mọc trong ấy, đã ám ảnh. Nó là nguyên nhân để chàng có một giấc mơ lần thứ hai giống như lần trước, và nó làm chàng cảm thấy giận dỗi đối với đàn cừu trung thành của chàng. Chàng trai uống một ít rượu vang còn lại từ bữa ăn tối đêm trước, và kéo chiếc áo khoác sát với thân thể hơn. Chàng biết rằng một vài giờ nữa với mặt trời ló dạng ở chân mây, hơi ấm trở nên gay gắt hơn, chàng không thể lùa đàn cừu xuyên qua cánh đồng. Nó là thời gian tất cả những người Tây Ban Nha yên giấc suốt mùa hè. Nóng bức cho đến khi trời sẫm tối, và đấy là thời gian chàng phải mang nặng chiếc áo khoác của mình. Nhưng khi nghĩ để phàn nàn sức nặng của nó, chàng nhớ rằng, nhờ chiếc áo khoác, chàng mới có thể chống chọi với cái lạnh của hoàng hôn. Chúng ta phải chuẩn bị cho sự thay đổi, chàng trai nghĩ, và cảm ơn chiếc áo khoác nặng và ấm. Chiếc áo khoác có mục tiêu và lợi ích của nó, và chàng trai cũng thế. Mục tiêu trong đời sống là để du hành, và, sau 2 năm đi bộ qua vùng Andalusia, chàng đã biết tất cả những phố thị trong vùng. Chàng dự tính trong chuyến viếng thăm này, để giải thích cho cô bé làm thế nào một người chăn cừu có thể dễ dàng học đọc. Đấy là chàng tham dự học ở một trường đạo cho đến khi chàng 16 tuổi. Bố mẹ chàng muốn chàng trở thành một tu sĩ, và đấy là nguyên nhân tự hào của một gia đình nông dân bình thường. Họ làm việc vất vả chỉ vì thực phẩm và nước uống, giống như đàn cừu. Chàng đã học tiếng Latin, Tây Ban Nha, và triết học. Nhưng từ lúc nhỏ, chàng muốn biết thế giới, và điều này quan trọng đối với chàng trai hơn là biết về đấng tạo hóa thượng đế và học về tội lỗi của loài người. Một buổi chiều, trong một lần thăm viếng gia đình, chàng tập trung hết can đảm nói với bố chàng rằng chàng không muốn trở thành một tu sĩ mà chàng muốn du hành. Này con, người từ mọi miền trên khắp thế giới đã đi qua ngôi làng này, người cha nói. Họ đến để tìm những thứ mới, nhưng khi họ rời đi họ vẫn căn bản là một người như khi họ đến. Họ leo lên những ngọn núi để thấy những lâu đài, và họ kết luận rằng quá khứ thì tốt đẹp hơn chúng ta bây giờ. Họ có tóc vàng, hay da sạm nắng, nhưng căn bản, họ cũng giống như những người đang sống tại đây. Nhưng con muốn thấy những lâu đài trên thành phố nơi họ sống, chàng trai giải thích. Những người đấy, khi họ thấy đất đai của chúng ta, nói rằng họ muốn sống nơi đây mãi mãi, cha chàng tiếp tục. Ô, con muốn thấy đất đai của họ và xem họ sống thế nào, chàng trai bé nói. Những người đến đây có rất nhiều tiền để chi dụng, vì thế họ có thể dùng để cho những cuộc du hành, cha chàng nói, đối với chúng ta, những người duy nhất có thể du hành là những kẻ chăn cừu. Tốt thôi, thế thì con sẽ là một người chăn cừu. Cha chàng không nói gì nữa. Ngày hôm sau, ông ta giao cho người con trai một cái túi nhỏ chứa bên trong là 3 đồng tiền vàng cổ Tây Ban Nha. Cha nhặt được chúng vào một ngày trên cánh đồng. Cha muốn nó là một phần của tài sản thừa kế của con. Nhưng hãy dùng chúng để mua một đàn cừu cho con. Đưa chúng đến những cánh đồng, và một ngày nào đấy con sẽ học được rằng vùng thôn dã của chúng ta là tuyệt diệu nhất,
và những người đàn bà của chúng ta là xinh đẹp nhất. Và ông ta cầu nguyện, hỗ trợ năng lực cho cậu con trai của ông. Chàng trai có thể thấy cái nhìn chăm chăm của cha chàng một sự khao khát có thể, tự chính ông ta, du hành vào thế giới, một khao khát vẫn đang sống động, mặc dù cha chàng phải chôn vùi nó, trải qua hàng năm trời, gánh nặng của khó khăn vì nước để uống, thực phẩm để ăn, và vẫn cùng một nơi để ngủ trong đời sống của ông ta. Chân trời đã ửng hồng, và đột nhiên mặt trời xuất hiện. Chàng trai nghĩ lại mẫu đối thoại với bố mình, và cảm thấy vui vẻ, chàng đã thấy nhiều lâu đài và gặp nhiều thiếu nữ, nhưng không có ai được như cô gái chàng đã gặp lần trước đây. Chàng có một chiếc áo khoác, một quyển sách mà chàng có thể đổi quyển sách khác, và một đàn cừu. Nhưng quan trọng nhất là, chàng có thể sống hàng ngày như chàng mong ước. Nếu chàng chán nản với những cánh đồng của Andalusia, chàng có thể bán đàn cừu, và tiến về phía biển cả. Cùng lúc chàng cũng đã đủ về biển, chàng đã biết những phố thị khác rồi, những thiếu nữ khác, và những cơ hội khác nhau để vui sướng hạnh phúc. Ta không thể tìm thấy Thượng Đế trong trường dòng, chàng nghĩ như thế, khi chàng nhìn mặt trời lên. Bất cứ khi nào có thể, chàng tìm đến một con đường mới để du hành. Chàng chưa bao giờ ở trong ngôi giáo đường đổ nát trước đây, thay vì du hành qua những khu vực ấy nhiều lần. Thế giới thật bao la và vô tận, chàng chỉ có thể cho phép đàn cừu xuyên qua lối ấy trong một thời gian, và chàng sẽ khám phá những việc thích thú khác. Vấn đề là chúng không biết rằng chúng đang đi trên những con đường mới mỗi ngày. Chúng không thấy những cánh đồng mới mẻ và những mùa và thời tiết thay đổi. Tất cả chúng nghĩ về thực phẩm và nước uống. Có thể chúng ta cũng trên con đường ấy, chàng trai lẩm bẩm. Ngay cả ta có bao giờ nghĩ đến những thiếu nữ khác từ khi ta gặp cô gái con ông thương gia. Nhìn mặt trời, chàng tính toán rằng chàng sẽ đến Tarifa trước khi đứng bóng. Nơi ấy, chàng có thể đổi một cuốn sách mới dày hơn, rót rượu vang vào trong bình, cạo râu, và cắt tóc. Chàng đã chuẩn bị cho một cuộc gặp gỡ với những cô gái, và chàng không muốn nghĩ việc có thể có những gã chăn cừu khác, với đàn cừu đông hơn, đã đến đấy trước chàng và nắm tay cô gái. Có thể có một giấc mơ hiện thực làm cho cuộc sống thích thú, chàng nghĩ, khi nhìn một lần nữa vị trí của mặt trời và nhìn bước chân của mình. Chàng bỗng nhớ rằng, ở Tarifa, có một bà lão giải thích những giấc mơ. Bà lão đưa chàng đến một gian phòng phía sau nhà bà ta, nó tách biệt với phòng ở của bà bởi một bức màn chuỗi. Trong phòng trang trí một bức hình thánh tâm Chúa Giêsu trên bàn, và hai cái ghế. Bà lão ngồi xuống, và cũng bảo chàng ngồi xuống. Rồi thì bà ta chắp tay lại và cầu nguyện. Nó giống như âm thanh cầu nguyện của những người Gypsy. Chàng trai đã có kinh nghiệm với những người Gypsy trên đường, họ cũng du hành, nhưng họ không có những đàn cừu. Người ta nói rằng, những người Gypsy chuyên sống để lừa gạt người khác. Nó cũng nói rằng Gypsy có thỏa thuận với ma quỷ, và họ bắt cóc trẻ con về khu trại thần bí của họ, buộc chúng làm nô lệ. Khi còn bé chàng luôn luôn sợ chết và sợ bị những người Gypsy bắt cóc, nỗi ám ảnh này trở lại khi thấy bà lão nắm hai tay chàng trong đôi tay bà. Nhưng bà ta có trái tim thánh thiện của Chúa Giêsu ở đấy, chàng ta nghĩ, cố gắng trấn tĩnh chính mình. Chàng không muốn đôi tay chàng rung lên, cho bà lão thấy chàng sợ. Chàng đọc thầm kinh cha chúng tôi. Rất thích thú khi bà lão nói, không bao giờ rời mắt bà ta khỏi đôi tay của chàng, và rồi thì bà ta lại im lặng. Chàng trai trở nên khiếp sợ. Đôi tay chàng rung lên, và bà lão nhận biết điều ấy. Chàng nhanh chóng vung tay mình ra. Tôi không đến đây để xem bói, chàng nói, chàng cảm thấy hối hận. Chàng nghĩ ngay rằng tốt hơn là trả tiền rồi rời khỏi đây dù không học được gì, vì rằng chàng đã quá chú trọng đến giấc mơ tái diễn. Cậu đã đến vì rằng cậu có thể học về những giấc mơ của cậu, bà lão nói. Và những giấc mơ là ngôn ngữ của Thượng Đế. Khi Ngài nói bằng ngôn ngữ của chúng ta, tôi có thể diễn dịch lại Ngài đã nói gì. Nhưng nếu Ngài nói bằng ngôn ngữ tâm linh, thì chỉ cậu mới có thể hiểu được mà thôi. Nhưng, bất cứ nó là gì, tôi cũng sẽ tính tiền cho cuộc nói chuyện này. Một sự lừa đảo khác, chàng nghĩ. Nhưng chàng quyết định liều lĩnh một phen. Một người chăn cừu luôn luôn là một cơ hội liều lĩnh với những con sói và với khô hạn, và điều ấy làm đời sống của một người chăn cừu thích thú hơn. Tôi đã từng có cùng một giấc mơ 2 lần, chàng ta nói. Tôi mơ thấy tôi ở trên cánh đồng với đàn cừu của tôi, khi một bé con xuất hiện và đùa với đàn cừu, tôi không thích người ta làm như vậy, vì đàn cừu sợ hãi những người lạ. Nhưng trẻ con dường như có thể nô đùa với chúng mà không làm chúng sợ hãi. Tôi không hiểu tại sao. Tôi không biết là làm thế nào thú vật biết tuổi tác của con người. Nói thêm cho tôi nghe về giấc mơ của cậu, bà lão nói. Tôi phải trở lại lo nấu ăn, và vì lẽ cậu không có nhiều tiền. Tôi không thể có nhiều thời gian với cậu. Cô bé con đến nô đùa với đàn cừu lặng lẽ một lúc, chàng trai tiếp tục, có hơi khó chịu một tí. Và đột nhiên, cô bé nắm hai tay tôi, và đưa tôi đến những kim tự tháp Ai Cập. Chàng dừng lại một lúc để xem bà lão có biết kim tự tháp là gì không.
Nhưng bà ta không nói gì. Rồi thì, tại những kim tự tháp Ai Cập, chàng ta nói 3 chữ cuối cùng một cách thật chậm, để bà lão có thể hiểu. Cô bé nói với tôi, nếu anh đến đây, anh sẽ tìm thấy một kho tàng ẩn giấu. Và, khi cô ta định chỉ cho tôi địa điểm chính xác của kho tàng, tôi bừng tỉnh dậy. Cả 2 lần. Bà lão im lặng một lúc. Rồi thì bà cầm tay chàng trai và xem một cách chú cẩn thận. Tôi sẽ không lấy tiền cậu bây giờ, bà ta nói. Nhưng tôi muốn 1/10 của kho tàng, nếu cậu tìm thấy nó. Chàng trai cười to sung sướng. Chàng sẽ có thể tiết kiệm được một ít tiền chàng có bởi vì giấc mơ của kho tàng ẩn giấu. Nào, hãy diễn giải giấc mơ, chàng nói. Trước tiên, phải thề với tôi. Thể rằng cậu sẽ cho tôi 1/10 của kho tàng như một trao đổi với những gì tôi sẽ nói với cậu. Chàng chăn cừu đã thề như thế. Bà lão yêu cầu chàng thề một lần nữa trong khi nhìn vào bức hình thánh tâm của Chúa Giêsu. Nó là giấc mơ của ngôn ngữ thế giới, bà ta nói. Tôi có thể diễn giải nó, nhưng lời diễn giải rất khó. Đấy là tại sao tôi cảm thấy rằng tôi xứng đáng có một phần trong những gì cậu tìm thấy. Và đây là lời diễn giải, cậu phải đi đến những kim tự tháp Ai Cập. Tôi chưa từng nghe về chúng, nhưng, nếu một bé con chỉ chúng cho cậu, chúng phải hiện hữu. Ở đấy cậu sẽ tìm thấy kho tàng và nó sẽ làm cậu trở nên một người giàu có. Chàng trai ngạc nhiên và rồi thì cáu kỉnh. Chàng không cần tìm bà lão cho việc này. Nhưng rồi chàng ta nhớ rằng chàng không trả thù lao. Tôi không muốn phí thời gian cho chuyện này, chàng nói. Tôi nói với cậu rằng giấc mơ của cậu là một giấc mơ khó. Nó là những vấn đề đơn giản trong đời sống nhưng thật ngoại lệ, chỉ những người thông minh mới có thể hiểu được. Và vì lẽ tôi không thông minh sáng suốt. Tôi phải học những thứ nghệ thuật khác, như là xem chỉ tay chẳng hạn. Ô, làm thế nào tôi đến được Ai Cập? Tôi chỉ diễn giải giấc mơ. Tôi không biết làm thế nào để nó biến thành hiện thực. Đó là tại sao tôi phải sống nhờ những gì con gái tôi cung cấp cho. Và nếu tôi chẳng bao giờ đến được Ai Cập, thì tôi sẽ không có thù lao. Đây không phải là lần đầu tiên. Và bà lão yêu cầu chàng ta rời khỏi nhà bà ta, nói rằng bà ta đã phí quá nhiều thời gian cho chàng. Chàng trai trở nên chán nản, và quyết định sẽ chẳng bao giờ tin vào những giấc mơ một lần nữa. Nhớ lại rằng còn hàng khối việc phải làm, phải vào chợ để kiếm cái gì cho vào bụng, đổi lấy một quyển sách mới dày hơn, và tìm một chiếc băng ghế để nếm chai rượu vang vừa mới mua. 3 ngày trời nóng, và rượu vang cũng được hâm nóng lại. Đàn cừu thì ở ngoài cổng của thành phố, trong chuồng của một người bạn. Chàng ta biết rất nhiều người trong thành phố. Đấy cũng là lời quyến rũ cho những cuộc hành trình của chàng luôn luôn kết thêm nhiều bạn mới, và không phải dành tất cả thời gian của mình với họ. Khi người ta thấy cùng những người mỗi ngày, và điều ấy đã xảy ra với chàng trong trường dòng, họ cuối cùng trở thành một phần trong đời sống của người ấy. Và rồi thì họ muốn người ấy thay đổi. Nếu ai đấy không như là những gì họ muốn, những người khác trở nên tức giận. Mọi người dường như có một quan điểm rõ ràng rằng người kia nên hướng đời sống của mình như thế nào nhưng không ai nghĩ về hướng đi cho chính mình. Chàng ta quyết định chờ đợi cho đến khi mặt trời chìm sâu hơn một tí ở phía chân mây để hướng dẫn đàn cừu xuyên qua những cánh đồng. 3 ngày nữa từ bây giờ, chàng ta có thể thấy con gái người thương gia. Chàng ta bắt đầu đọc quyển sách vừa mới mua. Ngay trong trang đầu nó diễn tả một buổi lễ an táng. Và tên của những người tham dự rất khó đọc. Nếu có bao giờ viết một quyển sách, chàng ta nghĩ, chàng sẽ chẳng bao giờ nêu tên một người một lần, và vì thế người đọc sẽ chẳng phải lo lắng để nhớ hàng khối tên tuổi. Khi chàng ta cuối cùng có thể tập trung trên những gì mình đang đọc, chàng thích quyển sách hơn. Buổi an táng đã diễn ra trong một ngày tuyết rơi, và chàng hân hoan chào đón cảm giác lạnh lẽo. Khi đang đọc, một ông lão ngồi bên cạnh chàng ta và cố gắng gợi chuyện. Họ đang làm gì thế? Ông lão hỏi, chỉ vào những người trong khu chợ. Làm việc, chàng ta trả lời khô khốc, tỏ vẻ đang tập trung trong việc đọc sách của chàng. Thật sự chàng đang nghĩ về việc xén lông những con cừu trước mặt con gái người thương gia, để cô nàng có thể thấy chàng là người có thể làm những việc khó khăn. Chàng đã nghĩ tưởng về cảnh ấy nhiều lần, mỗi lần, cô bé trở nên hứng thú khi chàng ta giải thích rằng những con cừu phải được xén lông từ phía sau lên phía trước. Chàng ta cố gắng nhớ lại những câu chuyện hấp dẫn liên hệ đến việc chàng xén lông cừu. Hầu hết những chuyện ấy là từ những quyển sách chàng đọc, nhưng chàng sẽ kể chúng như từ những kinh nghiệm của chính chàng. Cô nàng sẽ chẳng bao giờ biết sự khác biệt, bởi vì cô ta không biết đọc. Trong khi ấy ông lão vẫn cố gắng tiếp tục cuộc nói chuyện. Ông ta nói rằng ông mệt mỏi và khát nước, và hỏi nếu chàng trai có thể cho ông ta một ít rượu trong bình rượu vang của chàng. Chàng ta trao cho ông bình rượu, hy vọng rằng ông sẽ để cho chàng yên tĩnh một mình. Nhưng ông lão muốn nói chuyện, và ông hỏi chàng đang đọc quyển sách gì. Chàng trai mất kiên nhẫn để lịch sự và định dời sang một băng ghế khác, nhưng cha chàng đã từng dạy rằng nên tôn trọng những người già cả.
Nên chàng đưa cho ông lão quyển sách vì hai lý do, thứ nhất, tự chàng không chắc đọc tựa đề thế nào, và thứ hai là có thể ông lão không biết đọc, ông chắc chắn sẽ cảm thấy xấu hổ và quyết định tự chuyển sang một băng ghế khác. Mời ông lão nói, nhìn mọi phía của quyển sách, như có thể nó là những đối tượng lạ kỳ. Đây là một quyển sách quan trọng, nhưng thật đau lòng. Chàng trai ngạc nhiên. Ông lão biết đọc và đã đọc quyển sách ấy. Và nếu quyển sách đau lòng, như lời ông lão nói, chàng vẫn còn thời gian để đổi quyển sách khác. Nó là một quyển sách nói cũng giống như những quyển sách khác trên thế giới đã nói, ông lão tiếp tục. Nó diễn tả những người không có khả năng để chọn lựa cho chính mình một cuộc sống cá nhân, những huyền thoại cá nhân. Và cuối cùng nó kết luận rằng mọi người tin tưởng một sự tin tưởng sai lầm vĩ đại của thế giới. Điều gì là sự tin tưởng sai lầm vĩ đại của thế giới? Chàng trai hỏi, và hoàn toàn ngạc nhiên. Nó là như thế này, có một thời điểm nào đấy trong đời sống chúng ta không thể kiểm soát những gì xảy ra cho chúng ta, và đời sống chúng ta trở nên bị chi phối bởi định mệnh. Đó là một sự tin tưởng sai lầm vĩ đại của thế giới. Điều đó chẳng bao giờ xảy ra đối với tôi, chàng trai nói. Họ muốn tôi trở thành một tu sĩ, nhưng tôi quyết định trở thành một người chăn cừu. Tốt hơn đấy, ông lão nói. Bởi vì thật sự cậu muốn du hành. Ông lão biết những gì mình đang nghĩ, chàng trai tự nói với mình. Trong khi ấy, ông lão vẫn đang lật những trang sách, dường như chưa muốn trao trả quyển sách lại tí nào. Chàng trai để ý rằng, áo quần ông lão rất lạ. Ông ta trông giống như những người Ả Rập, mà không thường thấy trong những vùng này. Châu Phi thì chỉ cách vài giờ từ Tarifa, chỉ phải vượt qua một eo biển hẹp bằng thuyền. Những người Ả Rập thường xuất hiện trong thành phố, mua sắm và ca ngâm những lời cầu nguyện của họ vài lần trong ngày. Ông từ đâu đến? Chàng trai hỏi. Từ nhiều nơi. Không ai có thể từ nhiều nơi, chàng trai nói. Tôi là một người chăn cừu, và tôi đi qua nhiều vùng nhưng tôi chỉ đến từ một nơi, từ một thành phố gần một lâu đài cổ. Đấy là nơi tôi sinh ra. Tốt thôi, thế thì chúng ta có thể nói rằng lão sinh ra ở Salem. Chàng trai không biết Salem ở chốn nào, nhưng cũng không muốn hỏi, sợ rằng chàng sẽ phơi bày kiến thức kém cỏi của mình. Chàng nhìn những người ở khu chợ một lúc, người ta đang đến và đi, và tất cả dường như rất bận rộn. Thế thì, Salem giống thế nào? Chàng hỏi, cố gắng tìm thêm một số tin tức. Nó giống như nó đã từng. Chưa có một dấu vết gì cả. Nhưng chàng biết rằng Salem không ở trong vùng Andalusia. Nếu có, thì chàng đã từng nghe nói đến. Và ông đã làm gì ở Salem? Chàng thêm. Lão làm gì ở Salem à? Ông lão cười to. À, ta là vua của Salem. Người ta thường nói những điều kỳ lạ, chàng nghĩ. Thỉnh thoảng tốt hơn là một người chăn cừu, không nói bất cứ điều gì. Và tốt hơn là tiếp tục một mình với quyển sách của mình. Người ta kể về những câu chuyện tuyệt diệu vào lúc bạn muốn nghe nó. Nhưng khi nói chuyện với người ta, họ nói những điều thật kỳ lạ mà bạn không biết làm thế nào để tiếp tục mẩu đối thoại. Lão tên là Menchik, ông lão nói. Cậu có bao nhiêu con cừu? Đủ thôi, chàng trai nói. Chàng có thể thấy là ông lão muốn biết thêm về cuộc sống của chàng. À, thế thì, chúng ta có một vấn đề. Lão không thể giúp cậu nếu cậu cảm thấy cậu có đủ với đàn cừu. Chàng trai trở nên khó chịu. Chàng không yêu cầu giúp đỡ. Rõ là ông lão đòi uống rượu của chàng và đã bắt đầu cuộc nói chuyện. Đưa lại tôi quyển sách, chàng trai nói. Tôi phải đi và tập học đàn cừu của tôi để lên đường. Đưa lão 1/10 đàn cừu của cậu, ông lão nói, và tôi sẽ nói với cậu làm thế nào để tìm kho tàng ẩn giấu. Chàng trai nhớ lại giấc mộng, và đột nhiên mọi thứ rõ ràng với chàng. Bà lão không lấy tiền thù lao, nhưng ông lão, có thể là chồng bà ta, đang cố gắng tìm cách để lấy thêm nhiều tiền hơn trong việc trao đổi những tin tức về những gì ngay cả không có thật. Ông lão này chắc chắn cũng là một người gypsy. Nhưng trước khi chàng có thể nói bất cứ gì, ông lão đứng lên, cầm lấy gậy, và bắt đầu viết trên cát của khu chợ. Có cái gì chiếu sáng lấp lánh từ ngực ông lão thật mãnh liệt làm chàng chóa mắt ngay trong phút chốc. Với một thời khắc quá nhanh với những người trong lứa tuổi của chàng che đậy bất cứ điều gì với cái mũ của lão. Khi thị lực trở lại bình thường, chàng trai có thể đọc những gì ông lão đã viết trên cát. Đấy, trên cát của khu chợ của một thành phố nhỏ, chàng đọc tên của cha, mẹ và tên tu viện mà chàng đã từng học ở đấy. Chàng ta đọc tên cô gái con người thương gia, mà chàng chưa hề biết, và chàng đọc những thứ mà chàng chưa từng nói cho bất cứ ai nghe.